Fantastic, baby. Fantastic. What are you making? Tiêu. I always make tiêu. No. Yeah. Most of the time, I đamទឹកស្រស់កាទៀវ ហើយនេះដាំទឹកស្រស់កាគានេះស៊ុបនៅនោះហើយនេះស៊ុបហ៎មាន2ឆ្នាំងមួយនេះមួយទៀតនេះ See, all done, ready to eat. Wake up at 6 o'clock today. Yes. And then I went to sleep at 12 midnight. Look at the kid in the swing. Say hello. Say good morning. Anakin, look. Yes, yes, yes. Can I keep one of the food? Can I please reserve a spot? Can she keep one of the food or no? Sure. I say no, oh nah, no, I say no. Hoàng sông bay bom nằm chia cu, ta chân xuôi nô cân, ayana. Hoàng sông bay bom nằm chia cu, ta chân xuôi nô cân, ayana. On ten I niên, I on ten, on ten I niên, I on ten, on ten I niên, I on ten, on ten I niên, I on ten. Mong nàng lên ngang kiếm lên này, sông bờ sáng đêm đêm thôi ở trên đời. Mong nàng lên ngang kiếm lên này, sông bờ sáng đêm đêm thôi ở trên đời. Không thấy nó không? Làm bài, mẹ vỏ hả? Mới đây vỏ. Bọn miền bơi nào nhiên mình, họ nà nô ơi, bọn miền nào nhiên thâu. Bọn miền bơi nào nhiên mình, họ nà nô ơi, bọn miền nào nhiên thâu. Sùng nhau cái nâng trong slau, nên bỏng bằng tờ bố hát và bố sang say. Sùng nhau cái nâng trong slau, nên bỏng bằng tờ bố hát và bố sang say. Chiều mê khóa đê, anh áp bro, đã sợ cho biết nên cóใจ. Chiều mê khóa đê, anh áp bro, đã sợ cho biết nên cóใจ. Ủa bro ta ghen nên phải đê,กูอยากเจ็บไม่ตัวเป็นเพื่อเศร้าเจียน Ủa bro ta ghen nên phải đê,กูอยากเจ็บไม่ตัวเป็นเพื่อเศร้าเจียน Tụi bay thắt em cha. Mình cứ làm được cắt đất cháu. Cắt ở mũi đằng cháu. Thì nó lạp nè, nó lạp. Yeah, bây giờ bóng kìa. Mở xong mơ định nữa. Trời ơi nè. Wow. Yeah, with some cucumber, you know. Cucumber the first not by. Nô ơi, I say no, oh nah, no ơi, I say no. Are you okay? No ơi, You okay? Okay? I Oh, say okay, okay. no, You okay then? oh nah, no ơi, I say no. Bọn sông bay bom Are you nằm okay? chia cu, ta chân Huh? say no. Say okay. Ayana. How do you do okay? Like this or like this? Bọn sông bay bom You nằm don't know? chia cu, ta chân say no cân. Ayana. Wow, look at this. Chiều mê khóa đê, anh áp bro, đã Go in the hammock. cho biết nên cóใจ. Yeah. Chiều mê khóa
You like it? What is it? What you eating? Oh. I mean, It's good. it's good. It's good. Today I'm gonna be singing Ram Agogo. How you do good? How you do good? Like this or like this? Like this. Like that? Oh. I think we're in blender. I think you're right. Not done yet, right? Like, half of it is, half of it is. My light went out. Có lấy đi khoanh tìm sự xa bóng môi. Tình nhớ ông chơi vừa gặp chết lại hà. This is the real camper, huh? Ngay đi hai tha. Là ó có trên đàn. Phải nào mới định lên bàn. A go go. A go go. Người mới trên đi bàn. Ta lấy snai. Người món nam thay lên. Kể trên brand. I just I somebody for somebody. For some home time, for nature and Well, what are you cooking? It's like gỏi, mai, gỏi cái. Phá câu. Hoa cô á? Homemade or you bought it? Ninh Cắt thôi hả? Cắt thôi con ai nhỉ? Wow. Mình nè. Oh, she's not here? Oh. What her name? Minka? Why she's not here? Oh, she gotta stay home babysit? I just I somebody for somebody. For some home time, for nature and home. Pha cô. Con chia con lòng mình có bồ rây. Ủa, trong nhà cầm sài. Nè I think he has a ơi. big idea. What is that? Get it? Polite. Like something's off. Something's off about this. Gather around the middle. Fire is keeping nice. Prom. Prom. I must be close to that like this. In the middle of nowhere, baby. Hey, you gotta get in, Mom. Yes. Be careful, have fun, Nan. Cooking with Elissa. Yeah, now you're dancing with Elissa, yeah.